Nhìn cái quạt hộp này thì rất bình thường đúng không? Nhưng bên trong nó không còn bình thường nữa. Động cơ cũ của nó đã bị cháy. Nếu như bình thường thì chắc cái quạt này cũng theo nó ra đồng nát luôn. Nhưng mà tôi không muốn vứt đi. Thay vào đó tôi độ lại cho nó một bộ ruột mới, điều khiển được bằng điện thoại, bằng núm xoay trên thân quạt và bằng cả mấy cái remote cũ trong nhà. Nó có hiển thị tốc độ thời gian thực, có hẹn giờ tắt, có led báo trạng thái, và trái tim của toàn bộ món này là con động cơ Nidec nhỏ này. Con này là Nidec 48F704M180. Nó là động cơ không chổi than của Nhật, tháo ra từ máy lọc không khí của Xiaomi. Nó có sẵn trục 8 ly, lắp với cánh quạt hộp gần như là vừa luôn, không phải chế cháo quá nhiều. Con động cơ này chạy được khoảng 12 đến 24V, dùng ổ bi NSK, và điểm ăn tiền nhất là mạch driver đã nằm sẵn bên trong động cơ rồi. Nói dễ hiểu là mình không cần mua thêm ESC, mạch điều tốc rời, cấp nguồn, đưa xung điều khiển đúng là nó quay. Kết nối cũng không quá khó, chân BRK nối với GND, chân FG là chân phản hồi để đo tốc độ, chân CLK là chân nhận xung điều khiển, còn 5V dùng để nuôi mạch driver bên trong. Nguyên lý điều khiển thì rất là đơn giản. ESP32 phát xung vuông vào chân clock của động cơ. Tôi để giải tần từ 50 đến 300 Hz. Tần số thấp thì motor quay chậm, tần số cao thì motor quay nhanh. Tôi làm cho nó 3 cách điều khiển. Một là điều khiển bằng điện thoại qua Wi-Fi, hai là điều khiển bằng remote hồng ngoại, ba là dùng encoder gắn trực tiếp trên thân quạt. Nguồn quạt tôi dùng pin Makita 21V. Loại pin này anh em nào dùng máy bắn vít, máy khoan cầm tay chắc quá quen rồi. Cắm vào quạt thì nó thành nguồn chạy quạt, tháo ra lắp lại vào máy bắn vít như bình thường. Nhưng tất nhiên là không thể lấy 24V đó đưa thẳng vào ESP32 được. Đưa thẳng vào ESP32 là nên tôi dùng một mạch búc để hạ từ 21V xuống 5V. Mạch này bé xíu nhưng rất quan trọng để cấp nguồn ổn định cho ESP32. Phần đo pin thì phải cẩn thận hơn một chút. Chân ADC của ESP32 chỉ chịu được khoảng 3.3V, trong khi pin Makita đầy thì có thể lên đến 21V. Vì vậy tôi dùng hai con điện trở làm cầu phân áp, hạ điện áp xuống mức an toàn rồi mới đưa vào ESP32. Trong phần mềm thì mình nhân ngược lại để ra điện áp thật của pin. Phần hiển thị tôi dùng một cái thanh led RGB 8 bóng, 6 bóng đầu dùng để báo mức tốc độ, nhìn từ xa là biết quạt đang chạy nhanh hay chạy chậm, không cần mở điện thoại lên. Bóng cuối cùng để báo hẹn giờ, nhìn vào màu của nó để biết là đang hẹn 1 giờ, 3 giờ hay 5 giờ. Mắt thu hồng ngoại tôi đưa ra mặt trước để remote bắt tín hiệu dễ hơn. Encoder thì tôi gắn ở cái chỗ nào mà dễ với tai nhất. Xoay phải là tăng tốc, xoay trái là giảm tốc, nhấn xuống là bật tắt phát wifi. Mục tiêu của tôi là làm sao để cái quạt này vẫn dễ dùng như quạt thường, người không biết gì về kỹ thuật cũng có thể lắp ráp được. Đây là toàn bộ sơ đồ kết nối, nhìn thì có vẻ nhiều dây nhưng thật ra mạch này không phức tạp. Pin Makita đi vào trong book converter, book hạ xuống 5V để nuôi ESP32, ESP32 phát xung clock sang động cơ, đọc tốc độ từ chân FG, điều khiển LED để hiển thị, nhận tín hiệu từ encoder và mắt thu hồng ngoại. Phần đo pin thì đi qua cầu phân áp rồi đưa vào chân ADC. Chỉ có vậy thôi, không có gì giấu nghề ở đây cả. Chia sẻ toàn bộ cho anh em. Nếu anh em chuẩn bị đầy đủ linh kiện thì phần hàn nối làm khá là nhanh. Chỗ nào anh em chưa rõ thì cứ comment, tôi sẽ giải thích thêm. Firmware tôi đã làm sẵn trang web để nạp luôn. Anh em không cần biết lập trình, cũng không cần biết sửa code, chỉ cần cắm ESP32 vào máy tính, mở trình duyệt, vào link mà tôi để ở dưới phần mô tả. Khi nạp thì anh em giữ nút bút trên mạch, bấm kết nối, chọn cổng rồi bấm nạp. Khi báo flash thành công thì rút ESP32 ra, cắm lại để nó khởi động lại. Sau này nếu có bản firmware mới, anh em cũng chỉ việc vào lại trang đó và nạp y lại như vậy. Bây giờ tôi sẽ lắp toàn bộ vào trong quạt. Phần bắt motor vào khung thì tôi dùng một cái tấm pad inox đã gia công sẵn. Link tôi để dưới mô tả. Tấm này khớp khá đẹp với động cơ nên lắp vào đỡ phải chế tay rất là nhiều.
Lắp xong rồi thì nhìn bên ngoài nó vẫn là một chiếc quạt hộp bình thường, nhưng bên trong nó thì đã hoàn toàn khác. Quạt có 6 mức tốc độ, mỗi lần xoay núm là led nhảy lên một mức, nhìn vào là biết ngay nó đang chạy nhanh hay chạy chậm. Cái núm xoay này tưởng đơn giản nhưng dùng rất là sướng, chỉ cần xoay nhẹ một cái là xong. Đèn led sẽ tự tắt sau vài giây để đỡ chói và tiết kiệm điện. Nếu muốn chỉnh kỹ hơn thì mở điện thoại lên, kết nối vào wifi của quạt, mở trình duyệt rồi vào 192.168.4.1, giao diện sẽ hiện lên luôn. Trên đó có tốc độ chạy thời gian thực, điều khiển tốc độ bằng núm xoay này. Kéo tốc độ lên xuống thì cái quạt phản hồi liền. Cảm giác giống như mình đang điều khiển trực tiếp chứ không phải qua một hệ thống lằng nhằng nào đó. Tôi cũng thêm cái chế độ gió tự nhiên. Ở chế độ này tốc độ quạt thay đổi theo nhịp, không đứng im một mức như quạt thường, giống như của gió tự nhiên vậy. Bật lúc ngủ thì rất dễ chịu vì gió không phải phả liên tục, nó sẽ chạy nhanh rồi chạy chậm. Hẹn giờ thì tôi làm bằng màu cho dễ nhìn. 1 giờ thì hiển thị màu xanh, 3 giờ là xanh dương, 5 giờ là màu tím. Chỉ cần nhìn qua một cái là đã biết mình đang hẹn bao nhiêu lâu thì nó tắt. Phần remote thì tôi tận dụng luôn những cái remote cũ trong nhà. Anh em vào trong mục IR Remote trên web UI, chĩa remote vào mắt thu hồng ngoại, bấm nút học. Sau đó cái remote đó điều khiển được quạt luôn. Còn nếu anh em thích vào sâu hơn thì trong web UI có phần cài đặt nâng cao, có thể chỉnh tần số điều khiển. Các anh em có thể chỉnh là thấp nhất là 50, cao nhất là 600 cũng được, nhưng mà theo mình thì chỉ từ 50 đến 300 thôi, thì là nó sẽ giúp cho cái động cơ hoạt động bền bỉ hơn. Mà thực ra thì động cơ sẽ chạy vẫn rất là mát, nên là chỉ để tầm 300 là tối đa thôi. Calip điện áp pin bằng cách đo điện áp thực tế bằng đồng hồ đo và nhập vào đây. Cái hay là những thứ này chỉnh trực tiếp trên giao diện luôn, không cần sửa code rồi nạp lại từ đầu. Toàn bộ sơ đồ mạch, firmware và trang web nạp tôi đã để link ở dưới mô tả, anh em cứ lấy về vọc thoải mái. Nếu làm được một chiếc tương tự thì nhớ khoe với tôi rất thích xem những cái món đồ cũ đã được độ lại thành đồ dùng thật. Nếu thấy video hữu ích thì anh em nhấn like, subscribe để ủng hộ kênh. Hẹn gặp lại anh em trong video tiếp theo.